thần. Khi núi sông còn điêu linh ở phương này, vui kiếp sống chinh nhân, nhưng không quên dệt mơ ước, ước ngày nào quê hương tạc chinh chiến, cho tơ duyên được thấm màu. Và phương đó em ơi có gì vui, xin viên thư về cho anh, nhớ thương vơi đầy. Hôm nay trên đồn vắng, thương em, anh thương nhiều lắm. Em ơi biết cho chân tỉnh lẻ đêm buồn, xong chưa? Hát đi, nằm hoài bài quá. Cô có khổ rồi, sao thành tài đó chị Phương? Thôi giờ hát cho vui thôi chứ thành tài chết gì em ơi, chỉ chết cho vui thôi. Bây giờ không cần gì nó ta đọc rồi đó. Chỉ chết cho vui thôi chứ làm gì thành tài. Giờ sắp sửa chui xuống lỗ rồi, còn tài cái gì nữa? Còn sắp sửa chui xuống lỗ rồi, sắp sửa một đời người còn tài chết gì nữa em? Tụi em còn trẻ, tụi em còn con chen với chị bây giờ. 60 năm cuộc đời để em trai ơi. Bây giờ không gì làm nữa. 60 năm cuộc đời rồi. 60 năm cuộc đời rồi. Cái gì? Không nhìn đọc không? Vậy. Không nhìn đọc đi. Không nhìn đọc hả? Đúng rồi. Nhớ đâu nhìn đọc đó. Nhớ đâu hả? À, duyên buồn. Đã lâu rồi, đôi đứa cách đôi nơi. Tơ duyên xưa còn hai mắt. Mái trường ơi, em tôi còn học nữa, hay ra đi từ độ nào? Ngày xưa đó ta hay đón dường nhau đi trên con đường lẻ loi. Mấy năm qua rồi em anh không gặp nữa. Bao yêu thương và nhớ anh xin chép nên thơ vào những đêm buồn. Mưa rơi từng đêm, mưa triền miên trên đồn phia, lòng ai thương nhớ vô biên. Yêu em nhiều lắm, em ơi có biết cho chân tỉnh lẻ đêm buồn. Đâu là đà đêm mưa rơi từng đêm. Mưa rơi từng đêm, mưa triền miên trên đồn phia, lòng ai thương nhớ vô biên. Anh ra đi ngày đó ta nhìn nhau mắt quen sầu, không nói nên câu giả từ. Rồi bây giờ không nhìn trên đó sao thuộc cho em cái đoạn mà mưa rơi. Thôi mệt quá không đọc nữa đâu, đừng kêu đọc nữa mệt rồi. Đừng đọc nhẹ nhàng thôi, ai hồi nào đâu. Đừng đọc nữa mệt rồi. Mưa rơi thế nào. Mưa rơi từng đêm, mưa triền miên trên đồn khuya, lòng ai thương nhớ vô biên. Anh ra đi ngày đó, ta nhìn nhau mắt quen sầu, không nói nên câu giả từ. Mong anh mong làm sao cho tình duyên không nhạt phai. Theo năm tháng thoáng qua mau. Yêu em nhiều lắm, nhưng tình ta vẫn không thành. Khi núi sông còn điêu linh ở bên này. Ở phương này vui kiếp sống chinh nhân, nhưng không quên dệt như ước ngày nào quê hương tàn chinh chiến, cho tơ duyên đường thấm màu. Và phương đó em ơi có gì vui, xin viết thư về cho anh. Đọc bài học hay đọc bài này đó thôi, không có đọc đâu đây. Nhớ thương quê này, đi ngay trên đường vấn. Thương em, anh thương nhiều lắm, em ơi biết cho chân, tỉnh lẻ đi buồn. Anh hiểu hồ đúng không? Mệt rồi, em đọc đó.